tin dài xa. Tối đi ăn nhà hàng còn sáng quá rồi nằm. Cái này là bánh lóc rồi mọi người. Đừng buồn vì em ơi, người lớn cho một đời thêm vui. Cái này là bánh lóc nha, bánh lóc không có gì đó này nè. Anh biết bao bún cơm ngàn mọi người.